Thế giới này rốt cuộc vẫn dựa vào thực lực để nói chuyện. Nhưng trong khoảng thời gian này, người đã vài lần âm thầm ra tay, giải quyết được rắc rối mang tên Lý Gia. Cuối năm 495, lão tổ Hoàng Thất Đại Hạ qua đời. Nhiều thế lực bị kìm nén bấy lâu nay không thể nhẫn nhịn thêm được nữa, tất cả đều liên thủ lại với nhau phát động phản loạn. Cùng năm, Thái thượng nhị trưởng lão của Kiếm Linh Tông đã phát hiện ra tung tích của Hỏa Linh Hoa, muốn liên kết với các thái thượng trưởng lão khác đến đó hái. Ta cũng từng nhìn thấy Hỏa Linh Hoa, bên cạnh nó ngoài Hỏa Văn yêu hổ ra, còn có một con yêu thú cấp 7 khác là Song Vĩ Xà nữa đấy. Lần này để đề phòng vạn nhất, trước khi xuất phát đã mang theo chấn tông linh khí của Kiếm Linh Tông, là Thanh Linh kiếm, bởi vì chuẩn bị vô cùng chu đáo, các thái thượng trưởng lão liền dễ dàng xử lý hai con yêu thú rồi hái đi Hỏa Linh Hoa. Năm 496, đại quân triều đình cùng chư hầu triển khai công phòng chiến kịch liệt. Bởi vì Hạ Uyển trị quốc có phương pháp, quân đội triều đình không hề mục nát như trước kia, chiến lược rất mạnh, nhưng sự việc lại không diễn ra như vậy, chỉ là đi kèm với sự bất mãn về chính sách trị quốc của nữ đế. Càng nhiều quan lại vì lợi ích của bản thân đã âm thầm gia nhập phe chư hầu, áp lực của đại quân triều đình cũng theo đó mà tăng lên. Cuối năm 496, nữ đế vì muốn chiến thắng đã mạo hiểm tiến vào cấm địa ẩn giấu của Hoàng Thất Đại Hạ. Trong tình cảnh thập tử nhất sinh, đã vượt qua thử thách của cấm địa thành công, nhận được linh khí băng ngưng kính, có băng ngưng kính tương trợ, nữ đế thân trinh, cho dù là cường giả linh nguyên cảnh cửu trọng cũng phải kiêng dè vài phần. Điều này khiến áp lực bên phía chư hầu tăng vọt, bắt đầu xuất hiện dấu hiệu thất bại. Không ngờ Hoàng Thất Đại Hạ cũng có linh khí, thảo nào Hạ Uyển lại có phách lực như vậy. Đại lực cải cách, tại sao trong những lần mô phỏng trước, chút tình báo nào về việc Đại Hạ, Hoàng Thất có linh khí cũng không thấy nhỉ? Các chư hầu dưới sự chèn ép đã rơi vào điên cuồng, thế mà lại liên kết với nhau, mời cường giả lâu năm của Sở Quốc mang theo chuẩn linh khí xuất sơn. Hai bên đại chiến, cho dù là nữ đế tay cầm băng ngưng kính cũng không phải là đối thủ. Nữ đế bại tẩu, bản thân bị trọng thương, bắt đầu xuất hiện thế chân vạc ba nước Hạ, Sở, Triệu. Còn về Kiếm Linh Tông, tính quan thiên hạ đại thế, trong lòng thở dài, Hạ Uyển vì ngươi mà sống sót, nhưng cuối cùng vẫn vô lực hồi thiên. Ba nước bắt đầu giao tranh, người ra đi vô số, quốc lực suy thoái quá nghiêm trọng, dị tộc xung quanh bắt đầu dục dịch ngóc đầu dậy. Ngươi cùng Bạch Thiên Hồng nói chuyện, phát hiện hắn thế mà lại đánh giá cao tài trị quốc và khí phách của nữ đế. Đối với phản đảng chư hầu thì khinh thường ra mặt. Ngươi nghe đánh giá của Bạch Thiên Hồng về hai bên, trong lòng cảm thấy vi diệu, cũng đoán ra được Bạch Thiên Hồng trong ký ức giúp đỡ Thục Vương Lưu Vũ, chẳng qua cũng chỉ là sau bò đỡ chọn cột cờ mà thôi. Cuối năm 496, nữ đế thương thế quá nặng, đã ra đi trong hoàng cung. Đại Hạ càng thêm hỗn loạn, các chư hầu thừa thắng xông lên, vương quốc Đại Hạ diệt vong, chư hầu tự xưng vương, bắt đầu công phạt lẫn nhau. Năm 500, người đột phá thành công lên linh nguyên cảnh tam trọng. Cùng năm đó, tu vi của Bạch Thiên Hồng đột phá đến linh nguyên cảnh thất trọng. Hắn cuối cùng vẫn không thể khoanh tay đứng nhìn bá tánh thiên hạ thê thảm như vậy, bất chấp sự can ngăn của Thái thượng trưởng lão Kiếm Linh Tông, cưỡng ép xuống núi giúp đỡ chư hầu Lưu Vũ, xử lý tất cả cường giả linh nguyên cảnh của các chư hầu khác, giúp hắn ta bước lên hoàng vị thành công, đổi quốc hiệu thành Đại Thục, mà Sở Quốc và Triệu Quốc đang giao chiến. Cùng với Kiếm Linh Tông, đều vứt bỏ lập trường trung lập để nhúng tay vào. Đại Hạ cũng triệt để cải triều hoán đại, bọn họ cũng đã dừng những cuộc chiến tranh vô nghĩa lại, bắt đầu tu tâm dưỡng tính. Ngày mùng 1 tháng 6 Đại Thục lịch năm thứ nhất, người xuống núi thăm Xích Phong, tuy nhiên Xích Phong lại đột nhiên biến mất không thấy tăm hơi ngay dưới mí mắt người. Đối với chuyện này ngươi khó mà tin được, cuối cùng ngươi chỉ có thể tìm Bạch Thiên Hồng uống rượu giải sầu. Đại Thục lịch năm thứ hai, dị tộc xung quanh thừa dịp Đại Thục suy yếu bắt đầu xâm lược. Thái thượng trưởng lão Kiếm Linh Tông lục tục xuống núi, trong đó Bạch Thiên Hồng cũng lại xuống núi một lần nữa. Dựa vào thực lực vô địch của Bạch Thiên Hồng, dị tộc đều bị xử lý, thiên hạ lại một lần nữa thái bình. Đại Thục lịch năm thứ 10, tu vi của Bạch Thiên Hồng đạt tới linh nguyên cảnh đại viên mãn, bắt đầu bế quan xông kích siêu phàm đại cảnh. Cùng năm đó ở Đại Thục, giang hồ xuất hiện dị tượng, số lượng lớn cường giả mất tích, thậm chí có thôn trấn tất cả mọi người đều biến mất một cách quỷ dị. Điều này đã thu hút sự chú ý của triều đình Đại Thục, bắt đầu tiến hành điều tra, nhưng mà những cường giả do triều đình Đại Thục phái đi điều tra lại cũng biến mất một cách quỷ dị. Thục thái tổ Lưu Vũ chấn nộ, phái cường giả linh nguyên cảnh đi điều tra, nhưng vẫn nhanh chóng bị mất liên lạc, đến cả tin tức cũng không thể truyền về. Mới vừa an bình được vài năm, thế mà lại xuất hiện biến cố nữa sao? Quả không hổ là thế giới huyền huyễn.